siêu kính viễn vọng không gian James Webb vừa gây bão với loạt ảnh ngoạn mục về những vật thể cực kỳ xa xôi và được kỳ vọng cho một nhiệm vụ còn thú vị hơn cả, đó là xác định các hành tinh có sự sống. Theo truyền luận vừa đăng tải trên The Conversation của hai nhà khoa học nghiên cứu ngoại hành tinh và sinh học thiên văn, giáo sư Tri Simpey và giáo sư Daniel Apai từ Đại học Arizona, Mỹ, cần có một kính thiên văn cực kỳ mạnh mẽ để phát hiện những thay đổi tinh tế từ ánh sáng đến từ một ngoại hành tinh, và siêu kính viễn vọng James Webb của NASA đã vừa chứng minh được điều đó. Các nhà khoa học hợp tác với NASA này cho biết, một trong các hình ảnh mà James Webb vừa tiết lộ chính là quang phổ của hành tinh khí khổng lồ WASP-96b có nhiều ý nghĩa sâu sắc. Gã khổng lồ khí cực đoan này khó có thể có sự sống, nhưng chính các dấu hiệu hóa học đến từ ánh sáng của hành tinh cực xa, cách tới 1150 năm ánh sáng này đã cho thấy khả năng vượt trội của James Webb. Và chính các dấu hiệu hóa học này sẽ tiết lộ một hành tinh có sự sống hay không. Trong vài tháng tới, James Webb sẽ quay gương về phía có hệ sao TRAPPIST-1, hệ sao có tới 7 hành tinh giống Trái Đất mà các nhà khoa học gần như tin chắc rằng ít nhất một cái phải có sự sống, là TRAPPIST-1e, có kích thước bằng Trái Đất và nằm trong vùng sự sống. Điều thú vị là hành tinh nói trên cách chúng ta chỉ 39 năm ánh sáng, nên nếu nó có sự sống, siêu kính viễn vọng James Webb của NASA thừa sức bắt được các dấu hiệu của sự sống. Kính viễn vọng James Webb có khả năng săn sự sống ngoài hành tinh bằng nhiều cách, cho dù không được thiết kế cho nhiệm vụ này. Nó làm được, đơn giản vì nó quá mạnh. Với những hành tinh cực xa như WASP-96b, nó vẫn có thể nghiên cứu hành tinh khi nó đi ngang ngôi sao mẹ bằng cách nắm bắt ánh sáng sao được lọc qua bầu khí quyển của hành tinh đó, từ đó xác định thành phần của bầu khí quyển. Với các hành tinh gần hơn, Webb càng có thể soi kỹ các thay đổi đối với mức carbon dioxide, metan, hơi nước, vân vân trong bầu khí quyển, những tín hiệu mạnh mẽ nhất của sự sống. Webb sẽ được trợ lực thêm bằng 3 hệ thống kính viễn vọng mặt đất được thiết kế chuyên về săn tìm cấu trúc sinh học, bao gồm kính viễn vọng Magellan khổng lồ, dự kiến hoàn thành xây dựng vào năm 2025 ở Chile, kính viễn vọng 30m đang xây dựng ở Hawaii, và kính viễn vọng European Extreme Lila của Đài Thiên văn Nam Âu đang triển khai ở Chile. Vậy 3 hệ thống kính viễn vọng mặt đất này có sức mạnh như thế nào? Đầu tiên, hệ thống kính viễn vọng Magellan khổng lồ, Giant Magellan Telescope, là một kính viễn vọng cực lớn trên mặt đất với khả năng phân giải của gương chính 24,5m và khu vực thu thập tương đương với gương 22m, rộng khoảng 368m², cho phép mọi người nhìn thấy những hình khóc trên một đồng xu ở khoảng cách xa tới 160 km. Kính thiên văn này dự kiến sẽ có sức mạnh phân giải lớn hơn 10 lần so với kính thiên văn vũ trụ Hubble, gấp 4 lần siêu kính viễn vọng không gian James Webb, và nó sẽ là đài quan sát quang học lớn nhất thế giới tại thời điểm quan sát lần đầu của nó. Và hệ thống kính viễn vọng Magellan khổng lồ này có trị giá lên tới 1 tỷ USD. Tiếp đến là kính viễn vọng 30m 30m Telescope, sẽ là một trong những kính thiên văn mạnh nhất trên thế giới, quét bầu trời ở một loạt các bước sóng, từ vùng tử ngoại đến giữa vùng hồng ngoại. Gương chính đường kính 30m của nó sẽ cho phép kính viễn vọng có khả năng thu nhận ánh sáng gấp 9 lần kính viễn vọng Hubble. Kính viễn vọng này sẽ có khả năng thấy được những vật thể cực kỳ xa và mờ, cho phép các nhà thiên văn học thấy được phần rìa của vùng vũ trụ khả kiến, gần với thời điểm khởi thủy của vũ trụ. Một hệ thống gương tương thích cải tiến cũng sẽ cho phép kính thiên văn quan sát với độ phân giải cao, cung cấp những bức ảnh sắc nét, gấp 12 lần những bức ảnh mà kính thiên văn vũ trụ Hubble chụp được. Và cuối cùng, hệ thống kính thiên văn cực lớn châu Âu, European Extreme Lila Telescope, là một kính thiên văn mặt đất quan sát trong miền quang học và hồng ngoại gần có kích thước rất lớn, được Tổ chức Nghiên cứu Vũ trụ châu Âu tại bán cầu Nam ESO nghiên cứu và phát triển, và xây dựng trên đỉnh núi Cerro Amarón trong sa mạc Atacama ở miền Bắc Chile. Thiết kế của kính bao gồm một gương chính ghép từ nhiều mảnh nhỏ,
tạo thành gương có đường kính 39,3 m, gương thứ cấp có đường kính 4,2 m và kính sẽ được hỗ trợ bởi hệ thống quang học thích ứng và nhiều thiết bị thu tín hiệu điện từ. Với kính thiên văn này, các nhà thiên văn có thể quan sát được những giai đoạn sớm nhất trong sự hình thành các hệ hành tinh và xác định được các phân tử nước và hữu cơ tồn tại trong đĩa tiền hành tinh quay xung quanh các ngôi sao trẻ. Trong sự kết hợp này, kính viễn vọng không gian thường có tầm quan sát rộng sẽ được sử dụng chính cho nhiệm vụ sàng lọc. Trong khi đó, kính viễn vọng mặt đất với kích thước đồ sộ sẽ làm tiếp công việc nghiên cứu chuyên sâu. Hiện tại, kính viễn vọng James Webb cách trái đất 1,5 triệu km, nằm ở điểm Lagrange thứ hai. Đây là vị trí lực hấp dẫn tổng hợp của trái đất và mặt trời cân bằng. Khoảng cách của James Webb so với trái đất gấp 4 lần khoảng cách từ trái đất đến mặt trăng. So với Hubble chỉ cách mặt đất khoảng 547 km. Kính viễn vọng James Webb sử dụng băng tần giống các dịch vụ Internet vệ tinh để gửi dữ liệu về trái đất. Để thấy được sức mạnh của kính viễn vọng James Webb, ta có thể so sánh như sau. Trong những hình ảnh được công bố ngày 12 tháng 7 của James Webb, chụp cụm thiên hà NGC 3324 thuộc tinh vân Carina, kính viễn vọng Hubble từng chụp bức ảnh tương tự vào năm 2008. Khi đặt cạnh nhau, ta có thể thấy hình ảnh của James Webb cho độ chi tiết cao, sắc nét hơn rất nhiều. Trong bức ảnh mới, kết cấu của tinh vân được thể hiện rõ ràng cùng sự xuất hiện của các ngôi sao nhỏ, có thể nhìn thấy rõ dù phóng to hình ảnh. Màu sắc của hai kính viễn vọng cũng có sự khác biệt. Lý do khiến ảnh của James Webb thể hiện nhiều chi tiết hơn đến từ lượng dữ liệu thu thập và độ phân giải ảnh gốc cao hơn. Về lý thuyết, ảnh từ James Webb có chi tiết nhiều gấp 5 lần so với Hubble. Tuy nhiên trên thực tế, James Webb mạnh hơn rất nhiều khi lượng dữ liệu gửi về có thể gấp 25 lần từ khoảng cách xa hơn 3.000 lần so với Hubble.